Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ, Lâm Vietnamese. Các bạn đã ăn tối chưa? Bây giờ là khoảng 7 giờ 45 phút tối. Trong video ngày hôm nay, mình muốn giới thiệu với các bạn một số từ vựng và động từ tiếng Việt sử dụng để nói về những việc chúng ta thường làm vào buổi tối trước khi đi ngủ và buổi sáng sau khi thức dậy. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé! Trước khi đi ngủ, trước tiên mình đóng rèm. Đóng rèm. Đố các bạn biết tiếp theo mình sẽ làm gì? Đánh răng. Đánh răng. Đây là bàn chải đánh răng. Bàn chải đánh răng. Còn cái này là kem đánh răng. Kem đánh răng. Mình sẽ cho một ít kem đánh răng vào đây. Và đánh răng. Chải thật sạch. Chải thật sạch. Chà chà. Xúc miệng. Xúc miệng. Tiếp theo là rửa mặt. Rửa mặt. Trước khi rửa mặt, mình sẽ rửa tay bằng xà phòng trước. Đây là bồn rửa. Bồn rửa. Xả nước. Xả nước. Vì da mặt của mình rất mỏng và yếu nên mình phải chăm sóc rất cẩn thận. Mình luôn luôn rửa tay thật kỹ trước khi rửa mặt. Mình nghĩ tay là nơi chứa rất nhiều vi khuẩn, nên nếu không rửa tay mà rửa mặt luôn thì vi khuẩn rất dễ xâm nhập vào da mặt, gây mụn và làm lỗ chân lông bị tắc. Vì tóc mái khá nhiều nên mình phải sử dụng một chiếc bơm tóc như thế này. Ôi giời ơi, giấu mãi cái trán cao thì hôm nay bị lộ hết rồi. Trước hết, mình sẽ làm ướt mặt trước. Sau đó, lấy một chút xà phòng rửa mặt vào bông rửa mặt. Thêm một chút nước và vò như thế này để tạo bọt. Ôi, hơi ít, thêm. Xoa nhẹ nhàng bọt lên mặt. Massage mặt một chút. Rồi rửa lại bằng nước. Mình thì không thích sử dụng khăn lau mặt để làm khô, nên sẽ lấy một miếng bông tẩy trang như thế này để lau khô mặt. Sau khi rửa mặt, mình sẽ đi tắm. Đây là bồn cầu. Bồn cầu. Bên này là khu vực tắm. Đây là vòi sen. Vòi sen. Ở trên có vòi sen tắm âm trần. Còn đây là bồn tắm. Bồn tắm. Mình sẽ sử dụng vòi sen để tắm. Tóc mình ngắn nên gội đầu cũng rất nhanh.
Sau khi tắm, mình sấy tóc khô bằng máy sấy. Máy sấy. Tiếp theo mình sẽ cấp ẩm cho da bằng nước cân bằng da. Nước cân bằng da. Vỗ nhẹ vào mặt để có thể thẩm thấu dễ hơn. Ôi, da của mình bắt đầu lão hóa, bắt đầu xuất hiện những vết nám như thế này. Nhưng mà thôi không sao, có ai tránh được quy luật của vũ trụ đâu, ai rồi cũng sẽ phải già mà. Thì cố gắng được bao nhiêu thì cố gắng thôi. Tiếp theo mình sẽ sử dụng kem dưỡng chuyên dành cho vùng da xung quanh mắt. Ôi, sắp hết rồi, bóp mãi không ra như thế này là sao? Mình nghĩ đây là vùng da rất mỏng nên cần được chăm sóc rất kỹ. Ngoài ra mình cũng sử dụng serum để cấp ẩm sâu hơn, chống lão hóa và giảm viêm. Vì môi của mình khá là khô nên mình luôn sử dụng son dưỡng môi để giữ độ ẩm cho môi trước khi đi ngủ. Mình cũng sử dụng kem dưỡng thể cho tay và chân. Ngày trước thì mình không sử dụng nhiều kem dưỡng như thế này đâu. Nhưng mà dạo này có tuổi rồi ấy, nên là mình nghĩ mình cần chăm sóc kỹ hơn. Dạo này mình có một thói quen mới, đấy là xịt nước hoa sau khi tắm xong. Vì mình thích cái mùi nước hoa này ấy, mình cảm thấy ngủ ngon hơn khi ngửi cái mùi này. Đi ngủ thôi. Tắt đèn. Tắt đèn. Sau khi thức dậy. Buổi sáng. Buổi sáng. Chuông báo thức kêu. Chuông báo thức kêu. Mình tắt báo thức. Tắt báo thức. Mở rèm. Mở rèm. Tập thể dục. Tập thể dục. Mình sẽ giãn cơ một chút. Vặn người. Đánh thức cơ thể dậy. Đánh thức cơ thể dậy. Rồi súc miệng và uống một chút nước ấm. Đánh răng. Sau đó mình rửa mặt, chăm sóc da. Đánh một chút son. Và bắt đầu một ngày mới. Trong video ngày hôm nay mình đã giới thiệu một số từ vựng tiếng Việt mà chúng ta thường dùng trước khi đi ngủ và sau khi thức dậy. Và còn rất nhiều từ vựng khác nữa, nếu có cơ hội mình sẽ giới thiệu với các bạn trong phần tiếp theo. Hy vọng video này sẽ giúp ích cho việc học tiếng Việt của các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem video đến cuối.
Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại.